lo quá. May là mình vừa đưa Tiểu Như đi học về. Thời tiết ban ngày nhiều khi rất là nóng bức, lâu lâu mới được cơn gió mát như thế này. Tiểu Như hiện tại bây giờ thì cháu rất là chăm chỉ. Được vừa rồi thì cũng được giấy khen của nhà trường và được cả nhà trường trao tặng một phần quà. Tôi cảm ơn anh suốt những năm vừa qua đã chăm sóc và nuôi dạy Tiểu Như thật là tốt. Tôi biết anh là một người cha đáng kính của con bé. Con chào bố đi học về ạ. Tiểu Như. Tiểu Như đi học về hả con? Vâng, cháu chào cô ạ. Con vào nhà chốt sách đi con. Tiểu Như ơi, cháu đi bộ về à? Cháu có mệt không? Cô ơi, cô giáo của cháu đưa cháu về cô ạ. Cô giáo đưa con về hả con? Con Vâng. đưa cặp đây để bố cất cho. Con khát nước không? Con ngồi uống nước con ạ. Vâng. Đây con vào đây ngồi uống nước này. Bố cất cặp cho con. Vâng ạ. Tiểu Như ơi, cháu uống nước đi. Vâng, cháu cảm ơn cô. Cháu mời cô uống nước. Tiểu Như uống nước đi. Tiểu Như ơi, con đi học về con có mệt không con? Con không bố ạ. Vừa nãy cô giáo tiện đường, cô giáo đưa con về với bố ạ. Bố cũng đang định đi đón con ạ. Cô ơi cô vào trong này lâu chưa cô? À, cô vào trong này được một lúc rồi. Cô nghe bố Phương kể Tiểu Như học rất là giỏi, đi học được cô giáo khen và được nhận cả phần thưởng nữa phải không? Tiểu Như giỏi lắm. Tiểu Như bố cũng nói chuyện với con rồi đấy. Còn cô ấy là mẹ của con đấy con ạ. Hôm nay cô ấy đến thăm con. Bố ơi, vậy con phải gọi cô ấy như thế nào hả bố? Con cứ gọi cô ấy bằng mẹ cũng được con ạ. Bởi vì cô ấy là mẹ của con mà. Tiểu Như à, con gọi cô như thế nào cũng được. Chỉ cần con cảm thấy thoải mái là được. Bố ơi, nếu con gọi cô ấy là mẹ thì cô ấy có đón con về nhà của cô ấy không hả bố? Không, không đâu Tiểu Như ạ. Con đừng nghĩ như vậy. Cô chỉ tới đây để thăm con thôi, chứ không phải cô tới đây để đón con về đâu. Cô sẽ không làm ảnh hưởng tới cuộc sống của Tiểu Như và bố đâu. Con vẫn sẽ sống ở đây với bố Phương. Con không phải suy nghĩ chuyện đó nhé. Tiểu Như con vẫn sẽ sống ở đây cùng với bố. Ai cũng tôn trọng quyết định của con cả, cả bố cả cô ấy. Không ai có thể đem con rời xa bố khi mà con không muốn. Con nhé. Cô ơi, cháu ở đây với bố cháu thôi, cháu không muốn đi đâu cả. Vì bố Khương là người yêu thương cháu nhất, cháu không muốn rời xa bố đâu. Tiểu Như ơi, cô sẽ không để Tiểu Như phải rời xa bố Khương đâu. Bố Khương mãi mãi là bố của Tiểu Như. Cô chỉ hy vọng một điều, Tiểu Như chấp nhận cho cô tới đây thăm con. Con có giận cô không? Cô ơi, con không giận cô đâu. Bố, con bảo không được giữ những thứ hận trong lòng. Và con sẽ không giận cô đâu cô ạ. Cô nghe được những lời này của Tiểu Như là cô thấy hạnh phúc lắm rồi. Cảm ơn con vì đã không giận cô. Tiểu Như này, chỉ cần con đồng ý cho cô tới đây thăm con, thi thoảng được gặp con, như vậy đối với cô đã là hạnh phúc lắm rồi. Cô sẽ không bao giờ ép buộc con phải rời xa bố Phương đâu. Con sẽ sống ở đây cùng bố Phương mãi mãi là như vậy. Chỉ cần đó là điều con mong muốn. Tiểu Như của bố giỏi lắm con ạ. Cả cô cũng cả bố
chỉ mong con có cuộc sống hạnh phúc và vui vẻ thôi con ạ. Tiểu Như ơi, vậy con có cho phép cô thi thoảng tới đây thăm con được không? Được cô ạ, bố con đã đồng ý rồi. Cô cứ đến đây thăm Tiểu Như nếu như con bé muốn. Tôi cảm ơn anh, cô cảm ơn Tiểu Như. Vậy là tốt rồi. Bây giờ cô xin phép hai bố con, cô đi về đây. Con đừng suy nghĩ về chuyện này con nhé. Con phải luôn sống vui vẻ. Cô chỉ mong thấy con luôn vui vẻ và hạnh phúc thôi. Bây giờ cô phải đi về rồi. Cô chào Tiểu Như, cô chào anh nhé. Xin chào cô. Chào cô ạ. Cô chào Tiểu Như nhé. Vâng ạ. Kiểu như là nếu như là con muốn gọi nhạc thì con cứ gọi nhé. Mẹ ơi. Trời gió to quá, hy vọng là đồi cây của mình sẽ không bị đổ thêm nữa. Mấy dây nhất này cũng tung hết ra rồi. Đã bận mì rồi.
đấy được nhiều cái bắp đó. Cái chết rồi.
Di chuyển đến chặn rồi. Em gọi sau đây là mình làm đã. Mình sẽ nối cái cây này vào với nhau để cho nó đủ chiều dài của cái khung mình cần làm. Gió to lên rồi.
năm này mình sắm chắc là vừa với cái giếng, mà trời gió to quá, chắc là mình phải đi che cái giếng nước vào không có bụi. Ông hết củ rồi. Ông lấy cái củ về bán được để mua gạo. Mình mượn được cái máy trà này rồi, mình lấy về để trà gỗ, mình đóng cái kệ để trong nhà bếp này cho nó đẹp.
Cái này cũng chắc chắn rồi. Mình có thể đặt đồ lên đây cho nó gọn. Lu Lu về ăn đi Lu. Lu. Ở đâu? Tranh thủ mình em trả luôn cái trà này. Mình phải rẽ xuống suối này xem có ốc không.
rừng ở đây. Tí nữa quay lại mình sẽ lấy hoa chuối rừng luôn. Hôm nay được nhiều thế này, chắc mình giữ một phần ăn thôi, còn mình đem bán để lấy tiền.
Ông làm gì ở đây vậy ạ? Chào cháu. Cháu đi làm gì đây? Dạ cháu đi nhặt ốc với ông ạ. Ông đi lấy củi à ông? Ông đi lấy củi về bán cháu á. Trên tay ông yếu quá, mệt, không lấy được, phải làm chậm lắm. Ông ơi ông lấy củi về bán hả ông? Ông đi lấy để bán để mua gạo. À ông bán về lấy tiền mua gạo ạ? Vâng. Vâng, vậy thì ông mệt thì ông ngồi nghỉ sang một bên đi, để cháu hộ ông cho. Cảm ơn cháu. Vâng. Ông ngồi sang một bên đi để cháu hộ ông ạ. Ông ơi cái nhà ông ở chỗ này hả ông? Vâng, ông ở cái ở trên này. Dạ vâng. Để cháu lấy hộ cho ông, xong là đằng nào tí nữa cháu đi bán ốc thì cháu bán hộ ông luôn ông ạ. Vâng. Củi nó cứng chắc lắm ông ạ. Ông ơi thế hôm trước tôi gặp ông đấy, nhưng ông về ông đã đỡ nhiều chưa ông, mà ông đã đi lấy củi gì ông? Ông đỡ rồi. Đó. Dạ ông cũng đỡ một tí rồi ạ. Cháu ơi, Dạ. cháu có ở gần đây không? Dạ nhà cháu cũng ở gần đây thưa ông ạ. Ông ơi nhà ông ở gần đây mà sao cháu không biết ông nhỉ? Ông sống ở đây tạm bợ thôi, để con cháu nó về. Dạ ông cũng mới chuyển về đây ở thôi ạ. Vâng ạ. Ông ạ, hôm trước cháu nghe ông nói con của ông đi làm xa, vậy con của ông hay về thăm ông không ạ? Mấy năm nay cũng chẳng có tin tức gì. Dạ cũng lâu lắm không tin tức gì về thăm ông ạ. Bây giờ chỉ có đỡ có tin tức về thôi. Nóng. Dạ cháu bác được ông ạ. Ông ơi cháu bảo ông này, nhà cháu cũng ở gần đây thưa ông ạ. Ông qua nhà cháu, xong là cháu sẽ lấy cho ông ít gạo, còn cái củi này thì cháu sẽ vác về cho ông để ông đun được không ạ? Cảm ơn cháu. Dạ vâng. Ở nhà cũng cháu ông cũng hết củi rồi, cả gạo rồi. Có cần đồng hồ không? Dạ không cần đâu ông ạ. Ông cầm hộ cháu cái rổ cũng được ạ. Ông ơi cái điện thoại ông ạ, cháu chờ. Ông ơi, ông ngồi xuống bàn đây, ngồi uống nước, ông chờ cháu một chút ông ạ. Vâng. Con gái cháu đi học à? Dạ vâng, con gái cháu đi học với ông ạ. Ông ơi cháu mời ông uống nước ạ.
Ông ơi, cháu có quả ngô, cháu lấy cho ông ăn nhé. Ông ngồi chờ cháu một chút. Ông ơi ông. Vâng, cháu mời ông ăn ngô ạ. Ông đi lấy củi chắc ông cũng mệt ông nhỉ. Để cháu bóc quả ngô cho ông ăn để ông lấy chút sức. Vâng, cháu mời ông ạ. Cảm ơn cháu. Vâng. Ông ngồi chờ cháu một chút nhé. Cháu đi thay đồ quần áo rồi cháu sẽ lấy gạo cho ông. Ông ơi ông, vườn rau cháu nhiều rau lắm ông ạ. Ông có ăn không? Tí nữa cháu cũng lấy luôn cho ông luôn ạ. Vâng. Ông cứ ngồi đây chờ cháu một chút ông nhé. Cháu đi thay bộ quần áo ông ạ. Con đi thay quần áo ở đây cái ông. Vâng ạ. Ông ngồi nước đi ạ ông. Vâng. Mà cháu đẹp quá nhỉ. Con của cháu, của ông người dạ cũng như cháu. Mà lâu lắm con không thấy về. Vâng, lâu lắm không về gì ạ ông? Ông có mời ông uống nước gì ạ ông? Ông ngồi đây chờ cháu một chút nữa. Cháu lấy cho ông ít gạo ạ. Của cháu tốt quá. Vâng. Ông ơi ông ở gần đây mà khi nào mà ông không có rau ông rút vào vườn cháu ông lấy ông nhé. Ông ạ. Của cháu tốt quá, hãy đi thôi cháu ạ. Để con hết đốt lãng phí. Dạ vâng. Ông có một mình thì ăn cũng không hết bao nhiêu thật ông ạ. Vậy cháu lấy cho ông bằng này ông nhé. Dưa này của cháu bắt đầu có quả rồi ông ạ. Ông ơi cháu cho luôn cái rau này vào trong cái túi cho ông nhé. Ông ngồi đây đợi cháu một chút nhé. Cái túi ốc này mình bắt về, mình tính đi bán nhưng mà mình sẽ chia cho ông một phần mình giữ lại để mình nấu cho Tiểu Như ăn. Tiểu Như rất thích ăn ốc.
sẽ chia cho ông một nửa. Mình sẽ cho ông một bát đu nữa. Ông ơi ông, cháu cho ông chỗ ốc này với chỗ bắp bi này ông ạ. Sao cho ông nhiều thế? Dạ không có gì đâu ông ạ. Hai bố con cháu ăn cũng chẳng hết. Nên là cháu cho ông một phần ông ạ. Cháu cho ông nhiều thứ thế. Dạ không có gì đâu ông ạ. Cháu cũng chẳng có gì để giúp ông cả. Cháu cũng chỉ có mấy cái đồ này thôi. Ốc này cháu cũng đi nhặt được thưa ông ạ. Ông cảm ơn cháu nhiều lắm. Chắc bây giờ ông về thôi. Vâng ạ. Vậy thì cháu cũng sẽ đi mang đồ về cho ông luôn. Xong tí nữa cháu đi qua đón con cháu nữa ông ạ. Cảm ơn cháu. Ông ạ, ông con mình đi đây ông nhỉ. Ông để cháu cầm luôn cái đồ này cho ông nhé. Ông ơi đi lên kia cháu còn vác củ cho ông nữa ông ạ. Cháu về rồi. Vâng ạ, để cháu đưa ông về luôn ạ. Cháu ơi. Dạ. Dạ ông ở đây rồi. Dạ ông ở đây gì ạ? Vâng ạ. Có để củi ở ngoài này được không ông? Được. Nhà ông ở đây ạ. Nhà ông có tạm bỡ thôi, còn nhà kia thì lũ cuốn trôi hết rồi. Nhà ông bị lũ cuốn trôi đi rồi ạ? Vâng. Nhà ông ở bờ suối lũ cuốn trôi hết rồi, bây giờ về lại tạm ở đây thôi. Dạ vâng ạ. Ông ở thế này một mình thì vất vả quá ông ạ. Rồi, cứ đi vào tao ngủ ngồi lại cháu ạ. Dạ vâng ạ. Ông ơi ông ở một mình thế này có được không ông? Ông ở một mình đã quen rồi cháu ạ. Ông ơi ông, sao ông không đến trung tâm hỗ trợ người già? Ở đó ông sẽ có điều kiện sống tốt hơn. Ông ơi ông, chân tay ông thì không được lành lặn. Mà ông lại ở một mình nữa. Cháu thấy ông ở như thế này không được đảm bảo lắm đâu ông ạ. Một mình ở đây quen rồi, bây giờ ông chẳng đi đâu nữa. Mai kia con về còn chứ không thấy ông ở đâu thì ông cũng ở đây thôi. Ông ơi, ông ở như thế này thì cháu cũng không biết giúp đỡ ông kiểu gì được ông ạ. Ông cũng biết nhà cháu rồi đấy ông ạ. Ông có gặp khó khăn gì thì ông cứ đến nhà cháu tìm cháu nhé ông nhé. Có gì mà cháu giúp đỡ ông được thì cháu sẽ giúp đỡ ông. Cảm ơn cháu, con ông ước gì được lo lắng như các cháu. Ông ơi ông, cũng đến giờ cháu phải đi đón con của cháu rồi ông ạ. Cháu đã biết nhà ông rồi, thi thoảng cháu sẽ ghé qua thăm ông thường xuyên hơn ông ạ. Thế cháu cứ đi đón con đi. Con tí là muộn. Vâng ạ. Vậy cháu chào ông nhé. Ông ơi ông, để cháu nhấc cỗ bó củi cho ông luôn vào trong cái khu này để cho nó khỏi ướt ông nhé. Cháu chào ông, cháu đi luôn đi ông ạ. Cháu. Cậu tốt quá,
con của mình cũng tầm tuổi cậu. Tiểu Như à, hôm nay bố gặp ông cụ mà hôm trước bố con mình đi gặp ở đường ông nhặt ve chai đấy con. Hoàn cảnh của ông ấy đáng thương lắm. Hôm nay bố còn ra tận nhà ông đấy nữa con ạ. Ông ở một mình thôi con ạ. Thế bố ơi, mình có thể giúp gì cho ông đấy được? Bố cũng chưa biết phải giúp ông như thế nào con ạ. Hôm nào được nghỉ ấy, thì bố sẽ dắt con vào nhà thăm ông con nhé. Vâng, bố ơi, con cũng muốn thăm ông lắm bố ạ. Hôm nào được nghỉ bố sẽ đưa con đi. Vâng. Con để bố nước gặp cho. Con đi rửa tay đi, xong là bố lấy ngô con ăn nhé. Ở nhà hôm nay có ngô con ạ. Vâng ạ. Bố ơi bố, ở đây có nhiều ốc quá bố ạ. Hôm nay bố đi bắt được đấy con ạ. Con có ăn ốc không? Tí nữa bố làm ốc cho con ăn. Con có ạ. Hôm nay bố cũng cho ông cụ một phần rồi con ạ. Vậy hả bố? Hôm nay bố cho ông cụ một phần rồi. Bố ơi, bố cho ông cụ ốc hả bố? Đúng rồi con ạ. Hôm nay bố con mình sẽ ăn một phần, còn bao nhiêu thì mai bố con mình ăn tiếp con nhé. Vâng. Tiểu Như ơi, con vào xem này. Hôm nay bố làm được cái giá để đồ này. Con có đồ gì con cứ cho lên đây cho nó gọn con nhé. Vâng bố ạ, đẹp quá. Bố kiếm hết đã. Bố ơi, ngày mai con sẽ trồng thêm vài cây hoa vào chậu nữa bố ạ. Con có thời gian nếu mà con trồng được con cứ trồng nhá con nhá. Vâng. Xong là con đo cho đây cho nó đẹp này con này. Vâng ạ. Đây cái sen đá con trồng lên nữa đăng lên ở đây này. Hoa của con trồng ở ngoài vườn kia cũng nở hết hoa rồi con ạ. Con ra mà xem kìa. Nở hoa đẹp lắm con ạ. Bây giờ bố đi nấu cơm ăn cho nó sớm con nhá. Vâng. Đây con ăn ngô này con này. Bố ơi, để chút nữa con mới ăn, con ăn cơm sao con mới ăn bố ạ. Thế cũng được. Để con ra chơi với con Lu bố ạ. Rồi con ra con chơi đi. Vâng. Để bố nấu cơm. Vâng ạ. Lu ơi, chị đi học về rồi, em ở nhà em có ngoan không? Mai chị dậy tắm cho em nhé. Mình nấu con ốc để kêu ra. Thì cho mình xào cho Tiểu Như ăn. Tiểu Như ơi, con thích ăn gì nào? Bố ơi, hôm nay con thích ăn rau mùng tơi bố ạ. Ăn gáo rau mùng tơi hả con? Vâng. Kiểu Như rất thích ăn rau mùng tơi này. Mình nấu cho con bé ăn. Bố ơi, Ơi, tí nữa, ốc
Được. Khi nào mà có bố kêu ốc bố sẽ gọi con nhá. Tiểu Như ơi, con muốn kêu ốc vào đây kêu với bố con này. Có ạ, con thích kêu ốc làm bố ạ. Đúng rồi, con vào đây với bố. Đấy con này đưa con chim này. Tiểu Như ơi, con kêu con vòng tròn như này con này. Đấy, kêu như này đấy, con nó sẽ ra hết. Vâng bố ạ. Ngon quá con nhỉ. Vâng, Nó có cả trứng nữa này. Đây này, trứng như này, đấy. trứng còn nó môn này á bố. Ừ, trứng màu đấy con ạ. Con này không có trứng. Bố ơi, con kêu như này có đúng không hả bố? Đúng rồi con ạ. Con kêu cẩn thận nhá. Vâng. Cái vỏ ong nó cũng sắc tay lắm đấy con ạ. Đấy, kêu như bố đây này. Đấy, con cho vào đây. Bố ơi, thích quá bố ạ, ốc to thật đấy. Ốc to con ạ. Phần ốc nhỏ thì mai kêu sau con ạ. Vâng. Đây bố chọn những con to rồi đây rồi con đấy. Xong rồi con ạ, con ra rửa tay đi để bố làm cho. Vâng.
Tiểu Như ơi, chuẩn bị ăn cơm con ơi. Con ở đây thì ăn cơm con ơi. Tiểu Như đã trồng được mấy chậu hoa rồi hả con? Vâng, Mai bố sẽ tưới cho con nhá. vâng ạ. Hoa này con trồng chắc là đẹp lắm đây. Hôm nọ bố trồng ở kia mà nó đã mọc nhanh như thế rồi. Nhanh con ơi, vào ăn cơm con ơi. Hôm nay bố nấu ốc cho con này, nấu cả trứng này, nấu cả canh hồng tươi cho con rồi con này. Ăn đi con ạ. Con ơi, đũa của con này con này. Vâng. Bố ơi, con có bố ạ. Con ăn thế con ăn nhiều vào con nhé. Vâng. Con ăn nhiều vào để sức học con ạ. Con mời bố ăn cơm. Con ăn cơm đi. Con ơi, con ăn trứng này con này. Con ăn trứng xong con ăn ốc nha con nhá.